and have accomplished during his 2-year adventure into the land of Taiwanese Buddhism. Mình đợi rất là nông nao mà đợi thầy hiền giới, và từ ông để học hỏi được cái gì để chia sẻ cùng quý vị, học hỏi được cái gì bên cái nước Đài Loan. But tonight, the Phổ Chi traditionally, cái Phật thất là traditionally is this time of the year we do Phổ Chi before we do Chan Chi. Theo cái truyền thống, chúng ta làm cái Phật thất trước khi làm cái thiền thất. Because the Phổ Chi is form of preparing to help us get more serious. Cái Phật thất là chuẩn bị chúng ta để mà tu gắt cao hơn trong cái thiền thất. And the Pure Land Dharma is yeah, it's okay. The Pure Land Dharma is a critical part of the Mahayana teaching that my late master have left behind. Cái pháp tịnh độ là cái pháp rất quan trọng mà Ngài Tiến Hóa đã lưu lại cho chúng ta xứ Mỹ này. And unfortunately, he spent 50 years lecturing and talking and teaching and training his students about the sutras and more about chant. Thì trong 50 năm Ngài Tiến Hóa qua đây đó, thì Ngài 60 tới 70 mấy, bao nhiêu năm ha? So it's 40 years he's been here. And qua đây năm 62 này, năm 62. Cho tới 70, tới 94, 95 phải không? Yeah. 62, 95, so 30 odd years. He left behind a wonderful heritage of Mahayana teachings. Ngài Tiến Hóa ngày qua Ngài lưu lại một cái pháp đại thừa rất là tuyệt vời. And his disciples did a great job translating into English. Rồi đệ tử của Ngài thông dịch ra tiếng Anh rất là hay. And that I'm very grateful. I applaud them. I'm grateful to them for that, for the English teaching. Thầy rất là cảm ơn đệ tử Ngài Tiến Hóa đã dịch cái pháp Ngài ra tiếng Anh. That's how I got started. Okay, thầy bắt đầu như vậy. And the one thing that stood out is that he never taught much about the Pure Land Dharma. Cái mà đặc biệt thầy để ý thấy là Ngài Tiến Hóa ít dạy về pháp tịnh độ. Maybe it's left upon us to elaborate on what he meant, what he wants to teach, to bring to this world. Cho nên chúng ta cơ hội đây để chúng ta khai mở thêm cái mà Ngài Tiến Hóa muốn dạy để phát tịnh độ qua cái xứ Mỹ này. And the Pure Land Dharma is, to me personally, one of the most important dharmas in this day and age. Cái pháp tịnh độ là một cái pháp cực kỳ quan trọng ở cái thời đại này. Okay, why is that? Because this is a dharma that will help us get out of reincarnation wheel. Để cái pháp chúng ta thoát được cái luân hồi. Put an end to our suffering. Liễu cái khổ. Put an end to all suffering. Okay, liễu tất cả cái khổ. And what is interesting to me, cái mà thầy thích ở chỗ này, is that this particular dharma is a dharma that we are able to help a lot of people with. Cái pháp mà giúp đỡ rất là nhiều người. I know, for example, many of you have the blessings to come to the temple to learn about Mahayana. Thầy biết cái vị rất nhiều phước báo thành tới được cái chùa để mà học về cái pháp đại thừa, về mật Phật giáo đại thừa. And but back home, there's so many people. Ngược lại tại nhà quý vị đó, còn rất nhiều người. There's still your spouses, your children, còn có vợ chồng, còn có con cái. In particular,
there still are your parents and your grandparents, còn có cha mẹ của mình, còn có ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại của mình. Okay, and they don't have enough blessings to learn about Mahayana, most of them. Do you realize that Mahayana is only clearly elaborated by Master Hsuan Hoa since Master Xu Yun? Các vị biết không? Từ khi mà ngài Hư Vân đến bây giờ, có ngài Tây Hoa mới thiệt sự là giảng giải cái pháp đại thừa chúng ta nghe. Okay, because that's what they're supposed to do. The purpose is for us to practice these things. To me, is that gives us a chance to put an end to suffering ourselves. But equally important in my mind, thành cái việc thầy cá nhân thầy tu đại thừa là không phải là để mà liễu cái khổ của mình không, và cái chuyện đồng rất quan trọng is that we need to help put an end to the suffering of our loved ones. Mình giúp những người thân yêu của mình liễu khổ luôn đó. And that's what Mahayana is about. Tinh thần đại thừa như vậy đó. Okay, you do this. You are doing this in order, chúng ta làm như vậy, quý vị làm như vậy, in order to generate blessings for you to be able to bestow upon your loved ones when they need it. Chúng ta đang làm chuyện rất quan trọng. Tại quý vị đang tạo cái phước báo để quý vị có thể bố thí cho những người thân yêu quý vị khi họ cần. Yes. So that's why we're doing this. So now, and the Pure Land Dharma is a Dharma that will enable you to help them escape the wheel of reincarnation. Cái pháp tịnh độ này là cái pháp mà quý vị dùng cái phước báo quý vị để giúp cho họ thoát cái vòng luân hồi này. You need to generate blessings, folks, in order to help your loved one escape the reincarnation wheel, because they can't do it for themselves. Quý vị đừng có quên chuyện này. Tinh thần đại thừa mình là quý vị tu để tạo phước báo để giúp những người thân yêu của mình thoát được cái vòng luân hồi này. Tại vì họ không có đủ phước, họ không biết cách để mà tạo phước mà thoát được. Okay. All right. Without further ado, let me give you Master Hsien Chu, who will be lecturing on whatever he wants to talk about. Thì bây giờ thầy xin phép giới thiệu thầy Hiền Tri, thầy muốn giảng gì vậy? He said, Nam mô thập phương thường trụ tam bảo. Kính thưa chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng sư ông, thượng tiên Hậu Quá, kính thưa thầy bổn sư trụ trì thượng vĩnh Hậu Quá. Nam mô eternally dwelling thập phương thường trụ tam bảo, dwelling triple jewel of the 10 directions. Nam mô to all Buddhas and Bodhisattvas, the Venerable Hsuan Hoa and the Great Master Dung Hoa. Hôm nay con xin chia sẻ với đại chúng. Con xin phép thầy và sư ông và Tam Bảo để con chia sẻ cái kinh nghiệm của con cho chư tăng trẻ ở đây, chư tăng ni trẻ ở đây, và cho chư Phật tử nào có cái duyên nghe bữa nói chuyện bữa nay về cái kinh nghiệm con đã trải qua trong thời gian con tu học từ khi con biết Phật pháp là năm 1975 cho tới bây giờ. I would like to share with you my experience, especially to the people here today and the young novices here at the temple tonight. The experience in his cultivations. He started learning about Buddhism since 1975. Yeah. Yes. Okay. Thứ nhất là cái sự từ bi của chư Phật và Bồ Tát thì rất là vô lượng vô biên, cho nên chúng ta nghe nói là đại từ đại bi. First of all, the Buddhas are infinitely compassionate. That's why they commonly often referred to as great compassion, great kindness. Thì
Tôi chỉ từ một cái sự tuyệt vọng, thấy trước mắt là mình, cái phe của tôi thua trận thì trước sau tôi cũng chết thôi. Cho nên at the time, I was faced with utter failure in my life. That is, our country and my side lost, and we were defeated. So tôi cầu cứu Đức A Di Đà Phật. So I was desperate, and I prayed to Amitabha Buddha. Thì từ cái hành động mà tin tưởng và cầu cứu như vậy, Đức Phật dẫn cho tôi đến ngày hôm nay. And because of that initial prayer to Amitabha Buddha, I believe that he brought me along to who I am today. Thì nó qua rất là nhiều giai đoạn, nhưng mà nhìn lại thì càng ngày Phật càng cho mình, chứ không bao giờ mà bỏ quên mình hết. Thành ra quý vị trong thời gian tu có đừng bao giờ mà thất vọng hay là tuyệt vọng hay là sợ là Phật không có nhớ tới mình hoặc là Phật không biết. And his process has been that he now realizes that the Buddha, Amitabha Buddha, and the Buddhas are always mindful of him, as like mindful of us. Therefore, do not lose faith, do not become discouraged, because even though in your most trial times, actually they're still watching over us. There's no need to lose faith. Thầy trụ trì, thầy Vĩnh Hóa đều nói là quan trọng là mình đừng có quit, mình đừng có bỏ cuộc, cái đó là quan trọng nhất. Tức là bỏ cuộc là gì? Tức là chúng ta mất niềm tin. The critical thing is that what we learn from Master Yung Hoa is that you don't quit. Cái điều quitting means that you lost faith. Điều quan trọng tôi học được của thầy ở đây là không cần biết anh là đạo Thiên Chúa, đạo Hồi giáo, đạo Do Thái, đạo Hòa Hảo, hay là anh có đạo không cần biết. Chúng ta khi chúng ta có cái tâm khởi lên cầu Phật là Phật giúp, không cần phải chuyển đạo. The spirit of our temple is that we don't discriminate based on religions. You could be from different faith, whether you're Catholic, Christian, or Muslim, or whatever, Judaism. But if you ask for help from the Buddhas, we will help you. We don't try to convert you. Cái Đức Phật đó giống như là cái tướng thì chúng ta thấy Phật Dược Sư khác, Phật Địa Tạng khác, Phật Di Đà khác, Phật Thích Ca khác, nhưng mà cái tánh đó, thì giống nhau hết. Cái tánh Phật, cái tánh biết, tánh mà không kỳ thị nó giống nhau hết. Even though there are many different Buddhas. For example, there's Medicine Master Buddha, which is different from Shakyamuni Buddha, which is different from Amitabha Buddha. So appearance-wise, marks-wise, they're different. But fundamentally, substance-wise, they're all the same. They don't discriminate. Cũng như không khí, chúng ta bất cứ người Mỹ, người Việt, người Ấn Độ gì, chúng ta thở là không khí nó cho nó không kỳ thị, nó không giới hạn. Just like the air we breathe, it's available to everyone, whether you're Indian, Vietnamese, or Chinese. Thì trước bước thứ nhất là chúng ta khởi niềm tin. So that's first you have to bring forth the faith. Thứ hai là chúng ta phải nhìn thấy, chúng ta muốn đi ra khỏi cái luân hồi, cái đau khổ của cõi này hay không? Chúng ta nhận thấy rõ hay chưa? Number two, what is your purpose? Your purpose is trying to get out of this mess, this reincarnation. Bởi vì trong cái tứ đế Đức Phật nói cái khổ là trước nhất, Đức Phật nói khổ đế trước nhất, cho mình thấy cái đó khổ. Tức là những cái gì nó không theo ý mình, tất cả cái gì nó xảy ra, kể cả cái thân mình cũng không theo mình nữa. Nó già, nó bệnh, nó tật, nó tai nạn, nó đủ thứ chuyện hết trơn. Mấy bữa nay chúng ta thấy không, đang ăn uống ở San Bernardino, nó vô bắn chết mấy người, không có theo cái ý mình được. Mọi chuyện xảy ra. That's why the Buddha first taught us to the humans is the Four Noble Truths. The first truth is suffering. There's so much suffering, and we are is so much suffering. And for example, what recently happened is San Bernardino shootings. People were having a good time, having merry time, eating and having a feast. What happened to our people?
That should be a lesson to all the people who left for that feast tonight. Quý vị về quý vị nhìn lại chồng mình coi, nhìn lại con mình coi, chồng mình, vợ mình, con mình coi. Ngay cả khi họ ăn uống, mình ngồi mình ăn mà mình nhìn cái người vợ mình, người chồng mình ăn cũng khổ, đang khổ đó. Tại không có là đói nó run hết, hoặc là nó phải chạy đi làm việc. Nghe ông chủ báo thất nghiệp cái là sợ run, tại vì không có tiền là không có cái ăn đó. Cái basic nhất mình cũng là cái khổ rồi, đừng có nói tới mấy cái khác xa lắm. Think about it, you know, we all enjoy eating, but you have to realize eating itself is suffering, because number one, you need to make money to buy, to be able to afford food, and you know, and you're under so much stress that every time the boss calls or looks at you, you shudder and you have trepidation. Okay. Cho nên cái đầu tiên Đức Phật dạy rất hay là mình phải nhận ra là mình khổ và những thân nhân mình khổ, cho nên mình muốn thoát ra. So that's why the Buddha, Shakyamuni Buddha teaches that you need to recognize the truth about our existence. There's so much suffering. We all suffering. Thì trước nhất là bản thân mình, sau là những cái người thân nhân, những bạn bè thân nhân gần gũi mình, và tất cả chúng sanh mình thấy họ cũng giống mình thôi, cho nên mình phải quyết liệt mà mình đi ra, vào dùng cái phương tiện là Phật pháp để đi ra. And therefore if you realize it, then you need to make sure that you try your best to get out and to put an end to this. Tự nghĩ được như vậy cho nên tự động quý sẽ tinh tấn thôi. And because of that thought, it will help you become more vigorous. Let me interrupt him and ask you. Thầy xin ngắt thầy Hiền Trì. Okay. The Buddha says there are four kinds of people. Đức Phật dạy có 4 cái hạng người. Yes. Okay. The people who cultivate and they don't cultivate and they don't try to help. They don't help others. Người thứ nhất là không tu, họ không giúp người khác. Never mind, and they never intend to help others or help themselves. Cultivation is help. Tu là tự giúp lấy, còn giúp người khác là giúp người ta. Okay. The second kind of person who is better is the kind of person who's intent on helping others. Cái người thứ nhì mà tốt hơn một tí là cái người mà muốn giúp người khác. Sound familiar? They don't cultivate, họ không có tu, họ chỉ giúp người khác thôi. For example, your mother, most moms don't cultivate, they just want to help you. Yes, that's a better kind of person. Anh quý vị biết chẳng hạn như mẹ của chúng ta, bậc mẹ chúng ta, cha mẹ chúng ta, họ không có tu, họ muốn giúp chúng ta. Người đó là tốt. Okay. The third kind is that you cultivate, but you don't not intend on helping others. Người thứ ba là tu mà tự tu mà không muốn, cái mục tiêu không phải là giúp người khác. Okay. Number 4 is the people who cultivate for themselves and help others as well. Và cuối cùng hạng người cao nhất là vừa tu và vừa giúp người khác. Thành ra cái mục tiêu mà quan trọng nhất, tối quan trọng nhất, cái người Phật tử giàu xuất gia tại gia phải biết là mình phải phát cái tâm giúp tất cả chúng sanh. Cái đó thầy nói là phát tâm Bồ Đề đó. Cái đó nó dẫn đầu tất cả những cái việc quý vị tu, quý vị làm từ đây đến khi quý vị chết và đến kiếp sau luôn. Khi mình phát tâm như vậy rồi là mình được đưa vào một cái list là chư Phật Bồ Tát sẽ theo mình khi nào mình thành cái nguyện đó thôi. Giúp cho mình tu, giúp cho mình sống, làm sao để mình hoàn thành cái nguyện là giúp độ tất cả chúng sanh. So very important. Once you understand about cultivation, then you need to make a vow to save all living beings. Because once you do that, then the Buddhas and Bodhisattvas are aware of that, and they will help you until you accomplish it. By the way, I need to add, thầy nhắc cái này chuyện này. You don't just make a vow like that. Cái việc phải nói khơi vậy đâu. You need to make a vow in front of your teachers or your Buddha or the Buddhas and Bodhisattvas. Cái việc nên lập nguyện như vậy trước thiền tri thức, trước Phật Bồ Tát. Then they are aware of it, so that it's a very formal
process. Cái lập nguyện là một cái chuyện nó rất là long trọng, không phải chuyện khơi khơi đâu. You don't just say, oh, I vow that I will, try to so. No, it's a very formal process. Tôi có nghe cùng băng cái cô Hiền Trì đấy. Cô Hiền Trì là cái cô người Mỹ da trắng mà 5 người đầu tiên đó. Hằng Trì chứ mà Hiền Trì. Dạ, cô Hằng Trì đó. Hiền Trì thấp hơn một tí, Hằng Trì cao hơn tí. Cô có nói với Hòa thượng Niên Hóa là cũng vậy đó. Cô quán những chúng sanh đau khổ, cho nên cô nguyện cô làm các công đức để tu thành Phật để cô độ. Hòa thượng nó được, cái nguyện nó cũng được đó. Cứ là Hòa thượng cũng tán thán cái nguyện như vậy. Và trong các kinh, các tổ luận rồi, tôi mới đây tôi mua được cái cuốn của tổ Vĩnh Minh, tổ thứ 6 Tông Tịnh Độ, Thiền sư Vĩnh Minh cũng rất là tán thán, nói rất là dài, rất là nhiều. Các kinh dẫn ra đều khuyến khích mình phải phát tâm Bồ Đề, cứu tất cả chúng sanh. Nó dẫn đạo cho hết những công tác mình làm từ đây đến khi mình chết cho đến nhiều đời sau. And so all the patriarchs and even Master Shenhua encourages his pupils to make that vow to save all living beings. That's a very important starting point of the practice. Và tôi có kinh nghiệm cá nhân là hồi xưa tôi ở Việt Nam, hồi tôi trẻ như thầy Khả nè, thầy tôi biểu tôi nguyện tôi không nguyện. Tôi nói làm sa di làm chưa được mà nguyện làm Phật là tôi không có muốn nói láo, tôi làm không được. Không bao giờ tôi nguyện, biểu bao giờ tôi không làm. When I was when I was younger in Vietnam, my master asked me to make that vow, and I refused because I said I couldn't even keep become a novice. How can I even think of saving all living beings? That's nonsense. So nhưng mà tôi trải qua một cái kinh nghiệm mà tự động tôi phát được, mà tôi thấy cũng giống cái trường hợp cái cô Hằng Trì mà nói với Hòa thượng Niên Hóa vậy. Tức là khi mình thấy mình khổ, tức là mình nói mình đã đứng trong cái khổ đế mà mình không biết. Nếu mà mình quan sát kỹ thì mình làm được rất là dễ, là mình quán cái khổ của mình suy nghĩ, mình quan sát cái khổ mình thấy những người xung quanh mình quan sát cái đau khổ của họ, thì tự động trong tim quý vị sẽ phát ra được cách rất là thành thật, rất là tha thiết. And I found out that it's similar to Master Shenhua's Bhikshuni Venerable Heng Trữ. She, in front of Master Shenhua, said, I vow to save all living beings. And Master Shenhua approved of that. And so he says, the way that he find out, Master Shenhua find out, is that later it was easier for him to make that vow to save all living beings because he started contemplating his own suffering. And he sees that all living others are also suffering similar things. Therefore, once you see people suffering, including your own, it makes it much easier to make that vow to help end all living beings' sufferings. Nó làm cho tôi phải mất trên 30 năm để mới phát được cái tâm đó. It took me 30 years to be able to do that, to bring forth that resolve. Bởi vì nó có một lần tôi buổi tối năm 2005 trong cái Grand City Mall ở San Jose cũng giờ này nè, thấy hai mẹ con ở trong cái mall đó. Hai mẹ con nó khổ giống như mình thấy, giống như ai nắm cho tim mình dắt vậy. Tôi phát được. Thành ra quý vị khi mà trong những hoàn cảnh chung đụng hàng ngày thấy cái người ta khổ, quan sát mình trong những cái lúc mà mình khổ là không giải quyết được, rồi thân nhân mình hay là con cái chồng con mình nó tự động quý vị sẽ phát được. Mà khi phát được mình có cái quyền lợi rất lớn, cũng như trong kinh nói giống như một thái tử á, mới sinh ra mà đã là con vua rồi, thì cái người phát tâm Bồ Đề như vậy, khi phát được mà thành thật từ trong tim mình ra thì mình cũng giống như một Đức Phật mà còn non còn nhỏ, cái mầm đó sẽ lớn lên đó. And his experience, he's been seeing other people suffer, like a woman and a boy in a shopping mall in San Jose. He saw how much he was suffering. It makes it feel like his heart-wrenching experience. So he says, it's once you understand about suffering, you see suffering, it's very easy to make the resolve. That is, in fact, let me interject and tell you that once you make that resolve, thực ra thì xin bổ túc thêm, khi mà quý vị phát cái nguyện đó rồi, it turns out that when you make the resolve in front of your teacher, in front of your Buddhas and Bodhisattvas, nếu quý vị phát cái nguyện long trọng, phát cái nguyện trước mặt ân sư quý vị, trước mặt Phật Bồ Tát,
then they remember. Họ sẽ nhớ đó. They remember for your sake. And they will come and remind you. Okay. Lifetime after lifetime. Quý vị không biết đó, khi vị làm như vậy là về các thiện tri thức, các Phật Bồ Tát đó, đều nhớ cái đó. Và họ đời đời kiếp sẽ tới nhắc cho quý vị nghe. They will remind you. Cái đó là bước thứ nhất khi mình cái đường tu hành của mình. Giờ cư sĩ, tu sĩ gì cũng phải có bước thứ nhất là như vậy. Thứ hai là có nhiều người hỏi tôi, cái chúng Liên Trì San Jose năm ngoái tôi lên họ cũng hỏi như vậy. Hồi trưa có 4 người ở trong cái coi cái đài truyền hình của mình ở Santana đưa lên đây cũng có hỏi tôi, hỏi tại sao mà niệm Phật mà cái vọng tưởng nó lên nhiều quá, làm sao trừ. Thì đa phần là hỏi như vậy, tại vì họ nghe nhất tâm bất loạn thì họ sợ họ làm không được. Thì tôi mới thí dụ là mình nãy ông bà lái xe từ dưới lên đây, thì ông bà lái chiếc xe đi mà xung quanh rất là nhiều xe, thì mình cứ lái xe mình, cái xe kia kệ nó ngó làm chi, mình can thiệp nó làm chi. Thì mình niệm Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, miệng niệm lỗ tai nghe, miệng niệm lỗ tai nghe. Vọng tưởng của mình nó khởi lên như chiếc xe khác làm lơ nó luôn, mắt mình nhìn để ý nó làm gì. Cứ thế mà đi thì một ngày nào đó quý vị, tôi có một lần nó xảy ra hình như là 1-2 ngày tôi không nhớ, cũng đi kinh hành như hồi nãy vậy. Nó bụp một cái, nó không còn những cái xe xung quanh, những không còn vọng tưởng xung quanh nữa, trống lỏng luôn, rất là mừng. Thành ra mình cứ cái chuyện mình Nam Mô Di Phật Nam Mô, mình cứ đi cái đường đó để ý cái tiếng của mình thôi, cái miệng niệm lỗ tai mình nghe, chỉ làm việc đó thôi. Đương nhiên mình phải giữ giới hàng ngày, mình giữ giới rồi, nhưng mà khi mình công phu á, nó xảy lên vậy chỉ nghe cái tiếng niệm với cái biết của mình thôi. Còn xung quanh nó xảy ra, nó hỏi này hỏi kia trong đầu mình kệ nó, hoặc là những âm thanh xe chữa lửa ở ngoài kệ nó, mình chỉ nghe biết cái tiếng của mình. Đó là cái cách tôi tu. So now let me tell you about how I recite the Buddha's name. A lot of people ask me that, how you recite the Buddha's name, you have so many false thinking that pop up, what to do. And he says it's like driving your car in the freeway. You drive on your lane and you don't worry about the car in the next lane, whether they go fast or slow or making noises or even a police car, you know. You follow the rules of the law, you keep your precepts, and then no one's going to bother you, and you ignore them, you mind your business, and you recite Buddha's name. Okay, that's how you recite Buddha's name. You do it long enough naturally, or you're able to concentrate better and better. And at times, he says he is driving, and he was reciting Buddha's name, and all of a sudden everything blanked out. Good thing he didn't have an accident. May bữa đó mà ông thầy mà nhập cái định đó, mà lái xe mà niệm Phật nhập định đó, may là không có hút vào người ta. Master Shehoa said, you are not to recite the Buddha's name when you drive like that, because you have become a public menace. Cái kinh nghiệm nó xảy ra cho con là lúc con đang kinh hành một Phật thất một ngày, tức là ngày thứ Sáu Đen năm 2008, Black Friday đó, là tôi nghỉ làm, tôi đi lợi dự cái nhà kia. Thì tới 3 giờ chiều đang đi như mình hồi nãy đó, bóp một cái vô vậy đó. Mình không ngờ. It's okay to walk when you do that, but when you drive, be careful. You're supposed to drive, not enter samadhi. Nhắc cái vị lúc mà đi nhiễu niệm Phật thì tốt, nhập định là tốt. Lái xe thì không nên nhập định, tại lái xe nhập định một cái nó phiền lắm. Okay? Yeah, you're supposed to be manning a car, not abandoning your car on the freeway and cause problems for others. Lái xe nhập định á, thầy nói tôi mới nhớ, tôi kể vậy nghe chuyện vui. Chuyện này thì có thật á, thầy Tịnh Từ ở bên Sacramento, trên San Jose, thầy kể là thầy có người đệ tử, một vị tăng là người Mỹ. Thì bữa đó mỗi tuần đó ngày chạy từ San Jose lên Sacramento giảng pháp. Thì ông thầy Mỹ ông nói bữa nay tôi lái cho thầy tôi phải hút thuốc. Thì ngài Tịnh Từ mới nói ông no way, ông không được phép hút, trong khi lái xe cho tôi mà cửa kiến quay như thế này. Thì chạy một hồi hút thuốc nó hôi dính áo rồi, tôi tưởng thầy hút thuốc nó phiền lắm. Thì đang chạy một hồi, đang trên freeway 80 á, thì ông thầy Tịnh Từ ông nghe ông thầy Mỹ ngái, đang lái xe mà ngái. Ông mới chồm lên thấy em kia ngủ ôm cái tay lái cho mà ngái. Thì ông thấy chết rồi, ông la lên là mẹ Quan Âm ơi cứu tụi con, mẹ Quan Âm ơi cứu con, chỉ biết la vậy thôi. Thì ở sau tự động có cái bà Mỹ bà đụng trước xe, ông văng vô lề luôn mà không sao hết. Thì ông kia thức dậy coi như không sao hết đó. Tức là đang lái mà ông nhập định, ông ngủ. So there's a funny anecdote.
Master Tịnh Từ, Vietnamese monk in San Jose. His temple is the mountain, and he was driving from San Jose to Sacramento on Freeway 80, and his student, his disciple, is a Caucasian person who says, "I will drive for you. I will chauffeur for you, and all I ask is that to stay awake. I will need to smoke." And Master Tịnh Từ says, "No, you can't smoke. You're a monk. You can't smoke." And I think one of the reasons is that if he smokes, then the monk with the smoke will get on the clothing, and then people will think both of them smoke. That's why you don't want to smoke in front of your master. Okay, will get your master in trouble. You know. But so he's driving. So the American monk is driving, and then all of a sudden, Master Tịnh Từ, the master can hear his American disciple snoring while at the wheel. So he looked, sure enough, that guy was holding on tight, entering the sleep samadhi at the wheel and snoring at the same time. So Tịnh Từ had no choice but he was desperate, so he called Guan Yin for help. Otherwise, they could get into trouble on high speed on the freeway. And all of a sudden, there's a lady behind who kind of rear-ended them and then pushed the car into the side of the street, and that's how they got out of trouble. So that's what happens when you enter samadhi while driving, and Guan Yin won't be able to always help you. Nhớ Quan Âm giúp lúc đó thôi, lần sau mà làm lần chưa chắc Quan Âm mà lỡ bận một cái là phiền lắm á. If Guan Yin is busy, you'll be in big trouble. Cái thứ hai, cái cuối cùng tôi xin chia sẻ là tại sao chúng ta tu hoài mà không có thấy tiến bộ. Finally, what I'd like to share with you, why is that we practice for so long we don't make any progress? Tại sao có những người họ tu tiến bộ rất nhanh? How come some people practice and make progress very rapidly? Thì nếu quý vị Because they don't eat dinner, tại vì họ buổi tối không có ăn. Quý vị không để ý đó, tại vì chư Phật, chư Bồ Tát có nhắc mình tụng kinh hàng ngày đó, quý vị nhớ mình cái phổ hiền gì đó, cái phổ hiền khuyến khoát đó. Một ngày đã qua, mạng cũng giảm dần, như cá thiếu nước có gì vui đâu, đại chúng tương cần tinh tấn như lửa cháy đầu. Biểu mình tinh tấn kiểu như cái lửa đang cháy đầu, mình không có lơ là, không có relax được, đúng không? Thì vừa rồi thầy mình đây là biểu tôi nói về vua Tần Bằng Sa La cho quý vị nghe. Thì sau khi nói câu chuyện rồi tôi đã được kinh nghiệm là ông vua Tần Bằng Sa La đó, khi mà trong nước ổng có một vị tiên tu, ông tiên ông nói 3 năm nữa ông sẽ chết, thì ổng muốn nguyện là ổng đầu thai làm con ông vua. Cái chuyện này nó xảy ra trong ngục, cho nên sau này Ngài A Nan mới là kể lại mới thành cái kinh. Xảy ra là cái chuyện đời tư của vua Tần Bà Sa La. Ngày thường ổng rất là thân thiện với Đức Phật, cúng dường Mục Kiền Liên, Ngài Mục Kiền Liên tới chơi như trong cung, cũng như là đi chơi như bạn bè, cho nên ổng rất là thân cận, thiện tri thức, nên ổng rất là có phước. Okay, let's stop. Don't talk too much. I don't remember. Thành ra cuối cùng đó, ổng có cái ông tiên nó đầu thai vô là kẻ thù của ổng, bị ổng giết người ta. Okay, just a minute. This is a good story. Thành ra ông vua này với cái bà hoàng hậu đó. Thầy giảng. He's so hot now. Hăng say quá. Kể cuối cùng kể là kể câu chuyện gì đó, chuyện gì ha? Vua cái kinh quán vô lượng thọ đó thầy. So this is a story about Bimbisara, the king Bimbisara, who is a devout disciple of the Buddha, and he frequently came to listen to the Buddha's lecture and would frequently invite the Buddha and Mahamoggallana to come to his palace to receive offering. It turns out this Bimbisara king here also has an externalist who
who's also very close. And the externalist knew that he would be dead in 3 years' time. The externalist knew he only had 3 years left to live. And so he, surely enough, in 3 years' time, he died. And it turns out that he died and he vowed to be, he wants to drop. Ông nguyện làm cái gì? Ông nguyện sẽ làm thái tử đầu thai làm con vua. He vowed to, after his death, he will become, will draw near King Bimbisara and become his crown prince. Nhưng mà ông vua thì ông già quá, ông nói chờ không được nữa, 3 năm là sao ông sẽ rất là già, không có sanh con được, hoặc là ông chết sớm. But Bimbisara is too old. He's in his 60s. That's so old. Ông thì cuối cùng thì ông biểu ông này chết sớm, ông này không chịu, ông này phải chờ đúng 3 năm mới chết. So Bimbisara said, I'm too old. You know, you better hurry up. I can't wait for you. You better leave now. Don't wait for 3 more years. But the externalists would not listen. Thì ông mới sai sứ giả lên thuyết phục nhiều lần mà ông tiên này không chịu. And so this immortal so would not even listen to the King Bimbisara's request. Even his emissaries came and tried to convince him. They all failed. So ông vua mới nói với sứ giả thôi, bây giờ ông lên thình lình ông giết nó đi. So King Bimbisara then ordered one of his emissaries to go and kill. Thì cái ông tiên này trước khi ông chết, ông rất là đau đớn. Ông mới nói là ông vua sai người ta dùng cái tâm và cái miệng, sai người ta giết tôi, thì mai mốt tôi nguyện tôi đầu thai lại, tôi dùng cái tâm cái miệng để giết ông vua. And so before the immortal died, he was in great pain. So he made a vow. He says, I vow that since this King Bimbisara used his mouth to order people around, and miệng với gì, tay hả? Dùng cái miệng với cái miệng với cái and he borrowed people's another's arm to inflict harm and hurt me. I vow to do the same to him. I'll use my mouth and my dùng miệng và tâm. My mind and my mouth to pay back. Thì sau đó khoảng đâu 1-2 tuần gì đó thì bà hoàng hậu có thai, ông này cũng sợ quá rồi. Ông nói chắc có lẽ là cái nguyện này thật rồi. Thì lần đúng là thầy bói coi là y chang 100% là ông kia vô rồi. And within weeks, Bimbisara's wife became pregnant. But the wife is also old, no? Nghe nói bà khỏe mạnh mà đẹp lắm, thành nên. Oh no, she's a younger chick. I mean younger lady. So and very healthy, and therefore she became pregnant very quickly. And so Bimbisara was worried. He says, "My God, this is too much of a coincidence. Let's double check this. This could be the other guy I just killed." Okay, so he called and checked with the other soothsayers, and they said, "Yes, it's definitely that guy." Thì khi mà tới ngày sanh thì ổng mới nói với mấy người đỡ, mấy người mụ đó, mấy người đi tá đó là mấy bà đừng có đỡ, để cho nó rớt nó chết, để đừng có đỡ nó. So when his wife gave birth with Videha, the Queen Videha gave birth to the son, King Bimbisara ordered the midwives not to catch the baby. Must be those days. They make the women give birth when standing or something. Thành ra khi ông lớn lên rồi thì ông rất khỏe mạnh, mà ông rất là thù ông vua, cho nên ông mới But the boy came out very healthy, and he grew up, and he certainly have tremendous hatred for his own father. Thì Đề Bà Bát Đa mới tới là bây giờ tôi với ông nhập đảng, nhập phe, là tôi sẽ đảo chánh ông Cù Đàm, tôi nhận tăng đoàn, còn ông giết ông vua thì tôi với ông là nắm chủ thiên hạ hết. So his name Ashnada Sutta. Đề Bà Đạt Đa. So as the boy is growing up, he's also very smart, and he made allies with Devadatta, the Buddha's arch enemy, and who proposed that why don't we help each other?
let me help you kill your father so that you become a king, and you help me kill the Buddha so that I could become the Buddha. Thì ông mới nghe lời vậy thì ông về ông bắt vua cha ông giam vào ngục. So hi Sarah, and hello. There he is. So he helped. So ông đạo chánh này. So Devadatta helped the Crown Prince Ashnata Sutra, whatever, the Crown Prince to have a coup d'etat to overthrow his own father. Thành ra quý vị nhớ cái chi tiết này nè, chi tiết quan trọng mà tôi sắp nói, giống như hồi nãy Phổ Hiền Khuyến Phát đó. Ông biết cái ông vua ông biết cái ông A Xà Thế này, Thế Tử này là cái ông tiên kia, cho nên ông biết chắc chắn 100% ông này sẽ giết ông. So what's interesting here, the detail is that the King Bimbisara, this is according to the Buddhist scriptures. King Bimbisara knew precisely that his own crown prince is planning to kill him, planning to harm him, and thì khi ông có quyền không sao, bây giờ ông kia giam là ông chắc chắn 100% ông chết rồi, cho nên không. So when the crown prince have a coup d'etat and imprison his dad, put him in a dungeon, would starve him to death. He knew that his days are numbered. Thì lúc đó ông biết ông chết, cho nên cái chi tiết này rất quan trọng nè. Nãy mình nói, Ngài Phổ Hiền nói như lửa cháy đầu, như là cá thiếu nước, nhớ không? Thì ông này bây giờ vô tình trạng đó rồi. Now, can you imagine this king here being in prison, in the dungeon, and having no food, no water even? Okay, yeah. And then you understand the urgency he experiences. He says, "This is it. This is the end of me. I don't have no choice. Time is of the essence." So exactly the same kind of spirit that the people who practice, they have the awareness that there's a sense of urgency, okay, that time is of the essence. Cái này nó apply cho mình nè, là ông vua này ông rất là có phước, ngày thường ông cúng dường Đức Phật, ông chơi với một kiền liên rất thân. Now you have to realize that what's interesting thing about this scenario, this story here. It happened during the time that the Buddha, Shakyamuni Buddha, was still in the world. This King Bimbisara has a lot of blessings because he came and made offerings to the Buddha, came to attend his lectures, and made a lot of offerings. Invited his disciple, one of his chief disciples, Mahamoggallana, is a senior disciple of the Buddha, leader disciple of the Buddha, to come to the palace to receive offering. So this king here, while he had a chance, planted a lot of blessings. Cho nên hồi trưa tôi nói chuyện mấy người sang ở and it's amazing. Let me interject here, because what most people who are so ill-informed, tại đa số quý vị ít người hiểu cái chuyện này nữa. Okay. We need to plant a lot of blessings, because the blessings are the one that we can count on. We are in trouble. Quý vị biết đó là quý vị ít người hiểu cái chuyện này. Phải biết trồng cái phước, là cái phước là cái của quý vị. Just like you have assets, when you in need, you can use your assets. You can convert your assets to bail yourself out, whether it's hunger, whether it's pleasure, whatever. Okay, so it's accruing assets is equivalent of creating blessings for yourself. It's critical. If you don't plant blessings, when you're in trouble, you have no recourse. Okay, this king here, he has a lot of blessings. That's why you hear the rest of the story and you see the why. That's how he got out. Okay, thầy nhắc cái việc biết đó, cái trồng phước nó rất cực kỳ quan trọng. Phải biết tập trồng phước lúc quý vị chưa cần, tại lúc mà cần có cái phước rồi mới có cái của cải mới xài cái đó mình thoát nạn được.
Yes, continue. Thành ra khi mà ông vua ông Sa Thế đổi chánh bắt ông rồi là ông cầu nguyện Đức Phật liền, ông nói xin Đức Phật tới giúp tôi. Thì Đức Phật sai một kiền liên tới ngay tức khắc, ban thần thông đi vô trong ngục thuyết nói chuyện với ông, rồi sai cái người đệ tử thuyết pháp hay nhất là ngài Phú Lô Na vô truyền giới thuyết pháp mỗi ngày cho ông vua nghe, cho ông vua A Xà Thế nghe. So this king Bimbisara was in prison. Okay, was he able to see people, or he couldn't see people? How come the disciple came and lectured to him, spoke Dharma to him? Mà hai ngày đó dùng thần thông đi vô ngục. Okay, this guy is well connected. He's a king. What can we say? So the Buddhist disciples, one who's very good in lecturing. I forgot his name. Phú Lô Na. Phú Lô Na. Phú Lô Na. Đệ nhất thuyết pháp. Phú Lô Na. What's Sanskrit for that? It's in the Amitabha Sutra. Anyway, so one of the Buddhist disciples used his spiritual penetration. He flew through the wall. He flew through the walls, believe it or not, and to speak Dharma for the king. Ra ông vua con ông biết ông này cũng chết rồi, ổng không thèm để ý nữa, nhưng mà ổng không ngờ bà hoàng hậu bà lén bà vô, bà trét bột rồi ăn với mật trong người bà vô cho ông ăn. Rồi cái sâu chuỗi mang bà mới làm sâu chuỗi mà chứa nước được, bà nặng nước nho vô. Thành ra 21 ngày ông vô còn sống. So what happened is that in addition to getting mental relief from listening to the Dharma, ngoài ra được cái sự hỗ trợ về cái tinh thần thì nghe pháp. Because when you listen to the Dharma, it will help calm you down, alleviate your fears and your anxieties. Nghe pháp sẽ the proper Dharma is designed to help you provide mental relief. Cái pháp đúng đó, thì quý vị nghe sẽ bớt cái sự ưu tư, cái sự đau khổ của tâm, và thêm nữa. And in addition, his wife King Videha was allowed to see her husband. She's the only one who was allowed to physically visit her husband. Okay, thì mà mẹ được có quyền tới thăm. Không, cái này bà lén bà vô thì bà lén bà vô. Ông cấm nhờ, bởi vì bà là hoàng hậu nên mấy người gác cổng không có dám nói. And so she snuck in and would sneak in food for him. So she would take honey, quà với bột tét thành người bà. Honey and paste it on her body, and then I knew it. I said, should I bring this detail up or not? And sure enough, Tiana enjoys the detail before I explain it even. And so she would come, and the king would eat the honey off her body. Sarah likes it too. My God, we have very serious lecture tonight, okay? And we have a young audience. Cái này là một cái trong cái kinh quán về Niệm Phật. Thì sau 21 ngày ông not done yet. She would have her necklaces. She would hide all these necklaces, the water inside. So now he has honey water. Bà bỏ nước nho vô. Bà bỏ nước nho vô cho ông uống. Oh, grape juice. Oh my God, this is delectable. Thì honey and grape juice. Sau 21 ngày ông mới xuống ngục, ông hỏi mấy người ngục tốt bây giờ cha ta sao rồi? Nói dạ bệ hạ giờ con không. And so the king, the young king, after ignoring his father for a while, he said, he's not dead yet. What happened? And so his guard reported the king father is doing fine. He's very healthy and very happy. Cái mấy người gác ngục nói tụi con không có dám cản tại vì hoàng hậu đem như vậy. And so they had to report that actually it's his wife, his mother, queen, that the queen mother has been sneaking honey and grape juice to the king father, and they didn't dare stop her. So thì ổng rất là giận, ổng nói mẹ ta theo giặc,
chống lại ta giết. Ông la lên giữa ngục, ai mấy đại thần ai cũng nghe, ông nó sẽ giết bà. So he called her to the jail. Là giam luôn, là giam bà luôn. Sao là chào Called the jail and said, "How dare you again go against my wish, your king's wish?" Okay. When you become a king, by the way, your mother is a subject. Okay. So he pulled out his sword. This is detail that he didn't say. Thành ra quý vị nhớ and he was about to slay his own mother with his sword, his jewel sword. The king has a beautiful samurai swords, I think. Okay. And he was about to slay his own mother with his jewel sword. Okay. Ông vua con nó giận dễ sợ, nó dám mè mà dám đi ngược là cái ý của tôi, muốn giết cha mà không được giết, rút cái kiếm ra sắp chém cổ bà mẹ. It's true. It actually thì mấy ông quan đại thần lớn can ổng không cho ông giết, thì ổng nói thôi giờ không giết, ổng giam. And so his officials, okay, grab him by the arm, saying, "Oh, great king, you can't kill your mother. You cannot kill your mother. That's a big no-no." Mấy quan đại thần chặn lại, cái này là không thể nào giết mẹ được. That's not acceptable. You tại sao vậy? Ông quan đại thần nói hồi nào giờ mấy vua con giết cha chứ không có thấy ông vua nào giết mẹ. Because traditionally it's okay to kill your father but not your mother. Đó là cực quá ác đi. I don't get it. Okay, this is Indian. We Americans are slightly different. Thì cuối cùng cái này là bên Ấn Độ, xứ Mỹ mình nó khác một tí. Thành ra ông nói thôi giờ giam cho bà chết luôn. So he said. So the young king says, "Okay, if I can't kill my mother with my own hands, let me imprison her as well." Thành ra ông nói so he put his own mother in another dungeon away from his dad, so that they can starve both of them to death. Cái bà hoàng hậu này cũng có phước là hàng ngày bà còn tại thời đó bà cúng dường Đức Phật với bà chơi thân với ngài A Nan. Tại A Nan. But the Queen Mother also has a lot of blessings, and because before she got into trouble, she used to visit the Buddha and befriended his cousin Vivekananda. Okay. Cho nên hai người đều có phước. Thứ hai là bà both husband and wife have a lot of blessings. Bây giờ bà lọt vào cái cảnh mình mới nói là cái cảnh mà con cá hết nước, như lửa cháy đầu đó. Now she's in the same predicament as her own husband. That is, time is running out. Thì lúc đó bà mới tuyệt vọng. Bà không còn nghĩ gì hết. Bà mới nói, thưa Thế Tôn, ngày thường Thế Tôn dạy con giúp con, bây giờ hôm nay Thế Tôn xin tới đây giúp con. Bà nguyện như vậy. Đức Phật tới đích thân thấy. Bà khóc khi bà lại xuống, bà vừa ngước lên thì Đức Phật tới đứng trước mặt bà rồi. So she cried and cried and cried, and then she prayed to Buddha and they said, "World Honored One, you always there for me. Now I really need you. Where are you?" And as soon as she lifted her head, the Buddha was right in front of her. Thì bà mới khóc, bà hỏi chứ bây giờ bà thấy cái thế giới này bà chán quá rồi. She asked, he said, "Oh, World Honored One, this world is so much suffering. How can your own son would try, what you don't realize that when his Bimbisara's wife, his own mother, the young king's mother was pregnant with him." Cái này quý vị biết cái chi tiết, có nhớ cái chi tiết không thầy? Dạ. Lúc mà bà mẹ đó, bà hoàng hậu Videhi đó, mà có thai đó là nó cái thai rất là khó. It's very difficult pregnancy, by the way. Okay, so for example, the Queen Mother, when she was pregnant, she has this craving. This is common to people who are pregnant. Những người mang thai có cái bệnh là có cái thèm. What did she crave for? Did you know? Có biết không? Dạ không. Did you know what she craved for? Guess. Not chocolate. Không phải sô cô la. Not watermelon either. Cũng không phải là dưa hấu nữa. Hả? Hả? Cold?
Oh, they crave for cold stuff. Cold. COA. American pregnant women. I never heard that before. Cái con ông này, cái người theo phụ nữ theo ta thai nghén, ta thèm ăn cà lem là sô cô la, với là ông này thèm ăn than. That's the first I hear of. I admit, okay, but what do you know? What do I know? Okay. This woman here, this queen here, has a very interesting craving. She craves for blood. Cái bà này, bà hoàng hậu này, vì khi bà mang thai, bà ghiền máu. Okay, it has to be the best blood, not just pork or duck. Okay, không phải là máu vịt, máu heo không được. Okay, so you know what did the king do? Oh, he says the best blood you can have is here. Bite. Vua cha thương vợ Ấn Độ đó, là nói là muốn cái máu mà ngon nhất là máu của ta. I have the best food. So you cannot find better blood than my own. Okay, so he let her. He made it. He cut himself and then let her suck his blood. Thành ông vua cha mới nói là cái máu nào mà ăn ngon, đồ ăn ngon bằng ta được, thành ra cái máu ta là ngon và thơm nhất. Thành ra cắt tay rồi cho vợ hút máu mình. Đó là còn nhỏ, nó là uống vậy là coi như ổng ăn cái máu của cha rồi. Because that's a premonition that this boy here is after the dad's blood. Thành rõ ràng cái tiềm chứng này là cái người con này á, là cầu cái máu của người cha. Nhớ được không? So anyway, I'm sorry I interrupted you. Xin lỗi đó. And so the queen, let me translate. Don't get excited. And the queen says, how can a father who loves his son dearly? Okay, ông vua, bà hoàng hậu với nó là ông người chồng của tôi thương con không thể tưởng. He doted on the crown prince. He loved his wife and his crown prince. Thương vợ thương con, yes. And now after he grew up, now all he wants is to kill his own dad and kill his own mother. Vì nó lớn rồi, nó trưởng thành rồi, nó lấy oán trả ơn, nó đòi giết cha giết mẹ, and kill them slowly by starving them and by depriving them of both water and food. Giết bằng cách giết chết dần chết mòn, bằng cách là không cho ăn, phải không cho uống. So she says this world is so ugly. Bà hoàng hậu nói cái thế gian này nó xấu xa quá. I don't want to come back here. I don't want to be here anymore. And if I die, I want to come back here. Nó nói là cái chỗ này tôi không muốn sống ở đây, mà muốn thế mà chết tôi không muốn trở lại xứ này. So Buddha, what can I do? Đức Thế Tôn, con nên làm cái gì? Yes, Master Shinchu. Thì Đức Phật mới dùng thần thông cho bà thấy tất cả các cõi Phật khác, thì cho bà nhìn, bà so sánh, thì bà nói con thích cái giới tịnh độ cực lạc của A Di Đà Phật. So the Amitabha Buddha then used his spiritual powers to show the queen the various worlds out there besides this place, and ask her, where do you want to go? And the queen says, I want to go to Amitabha's Pure Land, okay, because that to me is the best place. Thì thì sau khi mà bà thấy như vậy rồi, thì cái cảnh giới cực lạc của Đức Phật A Di Đà nó hiện trên cái đảnh của Đức Phật này. So then at that time a projection, okay, streaming
of probably from the Western Bliss Pure Land, a scenery from the Western Bliss Pure Land on top of Shakyamun Buddha's head. Thì cái hào quang đó nó lại phản chiếu qua cái ngục của cái ông vua Tần Bà Cha La bên kia nhìn qua tường cũng thấy luôn. And it reflected off the wall, the other side, and the king father can also see that as well. And therefore, both of them, I imagine, made vows they want to go there after they die, right? Thì hai người đều nguyện hết. Right? Thì sau khi mà ông Tần Bà Cha La ông thấy cái cảnh đó là một thấy Đức Phật nữa, ông mừng quá, ông đắc tam quả A La Hán. Thì sau đó thì chết tại vì không có ăn uống gì nữa, thì trong kinh không có nói tới, mà trong đó người ta assume là ông sẽ chết thôi, nhưng mà đắc được tam quả. So the king was very happy, and the details is that he saw the images of the Pure Land. He was so ecstatic that he certified to first stage arch. Okay, and he died. And thì trong kinh có nói, trong kinh khác có nói là cái cảnh đó sau đó thì bà Vi Đề Hy đó, bà đắc giảng sanh với 500 cung nữ của bà cũng giảng sanh hết luôn. And Vi Đề Hy also attained rebirth as well with her 500 attendants. Okay. Why có những người nói là lên Cực Lạc rồi, có nhiều người hỏi chứ có ai lên mà trở lại không, cho nên Cực Lạc là Tịnh Độ Cực Lạc là cái mê tín, cái đặt ra không có. Nhưng mà trong cái lịch sử của Tịnh Độ Tông Nhật Bản tôi có coi đó, thì cái ngài Pháp Nhiên là tổ Tịnh Độ Tông của Nhật đó, bà có tới nói chuyện với ngài bằng mặt bằng ngài, mọi người đều thấy hết bài Vi Đề Hy. And people say that once you go to the Pure Land, do you ever come back? Why would you not come back? Unless you want to help people. Anyway, so it turns out that Vi Đề Hy attained rebirth of the Pure Land, and she came back and manifested herself to some Japanese Pure Land patriarchs, and he saw her. Okay. Anyway, thì câu chuyện này thầy dạy tôi nói với vị, thì tôi rút ra được cái bài học thứ nhất là cái người hành giả phải có phước, phải trồng cái phước. So what are the lessons here that Master asked me to talk to you about this story? The lesson I draw upon this story is number one, you need blessings. Okay, accrue your blessings before it's too late. Cho nên là trưa này tôi nói với 4 người ở Santana lên ăn cơm mà trưa đó, tôi nói cái chuyện đó tôi tả sơ sơ thôi, nhưng mà tôi nói quý vị muốn trồng á, khi nào rảnh tới đây quét chùa làm bất cứ cái gì để trồng cái phước, để cho nó sẵn sàng có chuyện mà xài, chứ ở nhà hoài chứ Nhật lên chút xíu về vậy là muốn có chuyện làm sao phước đâu mà cầu. So that's why you should keep in mind to seize the opportunity to plant blessings with the temple, with Mahayana and so on, so that you can use them for yourself or others later. Thành ra tôi có coi cái lời dạy của ngài tổ ngài thiền sư Lai Quả gì đó, tức là một thời của Thượng Niên Quá mình, nhưng mà bây giờ ngài ở bên, lúc đó ngài Quá ở đây, ngài ở bên Trung Quốc, ngài không có đi, thì ngài cũng nói vậy đó, giống như thầy đây dạy vậy đó, mình phải theo cái pháp đại chúng là chi, để mình lấy cái phước chung với đại chúng, chứ tu mà mình tà một mình cái phước mình rất chút xíu à, nên phải theo phước đại chúng làm mình làm đó. Thì mình người tu đây, mình không có phước như ông vua, mình không gặp Phật, thì mình làm cái phước đại chúng để mình plan cái blessing cho mình để mình tu. Tại gia xuất gia cũng phải làm vậy hết. So another thing too is that when you plan blessings, the way that we do here, that's also taught by also advocate of Master Shewa and the other patriarchs and the other good teachers, is that you blend in with the assembly and do the same as they do, because that will be safer for you and will generate a lot more blessings for you if you were to do it on your own. Và thứ hai là quan trọng nhất là mình phải nghĩ mình chết lúc nào, tại Phật nói vô thường. Also very important, very critical is that time is of the essence. You never know when you're going to die. Even though you go to have a feast in San Bernardino, you know it could happen to you. Okay. Thành ra mỗi ngày sư tổ soạn cho mình tụng mỗi ngày các Bồ Tát Phổ Hiền khuyến khoát trước khi mình rời cái Bodao, đó là
mình đọc mỗi ngày đó, cá thiếu nước lửa cháy đầu đó, mình phải nghĩ như vậy đó, mình tu kiểu vậy đó thì nó có kết quả thôi, còn không mình relax hoài là tu nó không có tiếng đâu. And that's why we usually close out the evening by reciting these verses from the Bodhisattva, reminding us that life is very short, and it's critical that you need to do something to rescue yourself and bring yourself out of all this suffering, this unnecessary suffering. Thành ra tóm tắt câu chuyện bữa nay tôi xin chia sẻ với đại chúng, với khán giả trên internet này là mình làm thứ nhất là phải thấy cái khổ như Phật nói khổ đế đó, mình phải muốn thoát ra và giúp người khác. Thứ hai là phải phát tâm giúp người ta thoát. So let me close by reminding you that the starting point is of what I learned is that you need to understand the nature of suffering, that we are suffering, everyone is suffering, there's so much suffering, and therefore we should number two, bring forth the resolve to help others relieve the suffering, end the suffering. Cái là thứ ba, cái tâm đắc thứ ba là mình phải trồng phước. And number three, plant the blessings. Và thứ tư, cuối cùng là mình phải tinh tấn bằng cách nghĩ đến vô thường đến bất cứ lúc nào. And finally, number four, you have to be vigorous because time is of the essence. You never know when impermanence gonna get here. Okay. Còn pháp môn thì mình tùy theo mình chọn thiền tịnh mật gì đó, nhưng mà ở đây chúng ta có may mắn là chúng ta tập thiền tịnh mật rồi giáo đủ thứ hết, cho nên mà trong cái dòng của Hòa Thượng Tuyên Hóa nữa, cho nên chúng ta có chánh pháp đi đúng đường. Thì quý vị áp dụng 4 cái đó là tôi nghĩ rằng sẽ thành công. And so we are also very fortunate at this temple to be able to cultivate a lot of different dharma doors, or different methodologies and practices, from meditation to tantras to Pure Land, from the lineage of Master Hsuan Hua. Tôi chỉ xin có bao nhiêu đó rồi xin hết. Any question? Ai thắc mắc gì không? You always ask for question, Master Hsuan Hua. Mình nói phần mình khuyến khích người ta hỏi câu hỏi. Quý vị có thắc mắc gì? Yeah, so he says, do you have any questions? Yes, we have a question here from Luchan. Yeah, from Luchan. Nãy thì nhắc thiền sư Lai Quả này. Nghe mấy cái đó được. Là tôi thấy tại vì tình cờ nó có cái vậy, tôi biết ngài nè, là thầy biểu tôi nói pháp nè, tôi giờ tôi không biết bắt cái mẫu, tôi coi tùm lum tôi không biết ở đâu tôi nói, thì tôi chọc được cái tờ giấy ở Santana, người ta mời tới nghe cái hội về một cái buổi thuyết pháp pháp đàm về nghiên cứu thời đầu. Thì cái phía đầu cái mặt kia đó nó in một số cái lời dạy của ngài Lai Quả, thì dạy rất hay. Thì tôi mới lên website, mà tại vì tôi có nghe băng mà Thượng Tấn Hóa nói đó, ngài Lai Quả không chịu đi, ở lại sống với cộng sản. Thì ngài rất là giỏi, ngài tôi ở là tôi truyền pháp. Thì tôi nghe lâu trong băng mà Thượng rồi mà tôi không biết ông này sao, thì tôi mới lên YouTube, thì có 2 cuốn sách nói về ngài, những lời dạy rất hay. Thì từ đó mà tôi mới khám phá ra là ngài Lai Quả 2 cái cuốn đó rất hay, Quyển Thượng, Quyển Hạ rất hay. Bữa nào quý vị lên coi, dạy rất hay. So he mentioned Chan Master Lai Guo. It's okay to read his stuff. And Master Hsuan Hua says, I stumbled on him as well. He's a contemporary of our patriarch, Master Hsuan Hua, my teacher. And he's instead of coming here to the U.S. to propagate the Dharma, he chose to stay back in China to practice. And so he has some books on that. Chỉ tôi có một cái thí dụ nữa nhắc quý vị, tôi sẵn nói thêm lúc nãy mình nói pháp đại chúng đó, nó rất là quan trọng. Mà thầy ở đây rồi dạy và mình không để ý là mình làm cái gì đó. Thí dụ bây giờ quý vị vô chùa, quý vị để chén đó, người ta lên Phật thất quý vị để chén đó, là quý vị tu 30 phần chứ không phải lên ngồi để tu 1 phần đâu. Thì so for example, the assembly dharma that we are keen on practicing here at the temple
is that, for example, you come to the temple and then say 30 people are here meditating or reciting sutras or whatever, and you step into the sink and wash dishes. Actually, you are planting blessings with 30 people, not just for yourself. Nên tôi mới nhớ hồi đó tôi vô đây thầy nói câu chuyện mà tôi nghe tôi bỏ qua, mà tôi bây giờ tôi đọc tôi mới thấy thấm cái chuyện thầy dạy. Ông này ông vô đó, ông là con của ông đệ tướng, ông vô chùa đó, ông hòa thượng không có dạy, bắt ông gánh nước 3 năm, không có cho vô thiền đường luôn nữa. Mày không có được vô đó, mày đi gánh nước cho người ta thiền thất, ta làm mày không được lại đó. And so it brings to mind the story I used to tell. Master used to tell us about the chant lineage, the meditation lineage that we have. The founder is Master Wei Shan, patriarch, who is accepted as student, who is a intellect, very, very well educated, and he is a son of the prime minister, and he was a very well-known scholar as well. And the prime minister sent him to practice meditation under Great Master Wei Shan and patriarch our lineage. And for 3 years, this young scholar here, who's very smart, very intelligent, son of the prime minister, was told to fetch water for the temple for 3 years straight. No training, no practice at all, just to carry water. So every day, in the early morning, he bring those two, those in China, they have these baton, these stick here, and they have 2 buckets in front and the back to balance himself. See, Sarah knows, it's from her era. You see, that's what we used to carry. They used to carry in Asia. So so he would have get up early and goes from the mountain, okay, where the temple is, and would go walk down to the river, fill up the 2 buckets, and walk back up and dump it into the storage, water storage. He would do it all day because there's lots of people. At the time, it's like 1,500 people practicing with the Great Master. So he had to work all day carrying water like that, and for 3 years, no training, no teaching whatsoever. Thì cuối cùng ông thất vọng quá, ông bỏ ông về. Nhưng mà ông không ngờ là 3 năm ông trồng cái phước, ông ra khỏi chùa là ông đã đắc đạo. So after he left, and he left, and because of that, he's able to, the blessings he planted from helping 1,500 people cultivate for 3 years. He left the temple, and he was able to practice on his own and found his own meditation temple, which has happened to be bigger and more famous than his masters. Từ chỗ đó mình mới liên hệ lại Lục Tổ cũng vậy. Most famous in the history of meditation, Chan meditation of China. Cái trồng phước nó quan trọng. Bây giờ quý vị nhớ là coi, Lục Tổ vô chùa cũng vậy, Ngũ Tổ bác bữa củi 8 tháng trời, không có dạy gì đâu. So the same thing, many patriarchs go through training by the predecessors by being put to work. Thành ra Hòa thượng Tịnh Không có trích một cái đoạn của quý vị nào ở bên Đài Loan rất là nổi tiếng. Cuốn sách ngày đó cũng nói giống như vậy, là cái bà này á, mỗi tuần đó bà tới chùa ta Phật thất bà rửa chén thôi, mà vợ chồng nghèo kinh khủng lắm, ai trong chùa cũng khinh hết đó.
being invaded, not only physically by your physical space. People come upon and encroach upon your physical space, your house, your personal space at school, at work, and so on. Okay, that's an invasion. But also you're invaded by invisible beings who causes issues in your head, in your mind. Không phải những người có hình tướng, mà người không vô tướng nữa. Những cái quỷ thần nó tới nó ám quý vị. Okay. So you need to learn to defend yourself. Từ tụng cái thần chú để mà giữ nhà. Okay, you need, and also these mantras will also help heal you. Và những cái thần chú nó giúp chữa bệnh quý vị. Okay, in a way that doctors can't. Cái cách những thần chú giúp quý vị chữa bệnh mà quý vị những này tới cái trình độ bác sĩ không chữa được. For example, it turns out you folks are new, but you know that boy right there, the young man right there, okay, the young man, his name is Joseph. You know, he doesn't meditate, but he has some meditation skill, and he can every time he's sick, he meditates. So, for example, he had pneumonia, which I don't recommend to you. He would meditate and heal himself within 2 days. And recently, as recent as a few days ago, 2 days ago, he had an ear infection, and his mother, as I told his mother, that lady who's sweeping the bowing cushion right there, keeping it warm for you. I told her to bring him to the doctor. Okay, and he says, so when we got to the doctor's office, he says, "What are we doing here?" And the mother said, "Well, to see the doctor." He said, "What for?" "We should go back to the temple." So he went back to the temple. He meditated. This is the last night. He meditated for 6 hours. He crossed his leg for 6 hours. What? 7, 10 hours. Look at him now. His ear infection is gone. That's meditation. That's a practice. You can do a lot of healing, physical as well as mental. Okay? It's real. Okay? That's a very special boy, by the way. Look at Tiana. I can't sit 10 hours. Green with envy. That's what you do for yourself, because if you go to the doctor, and I next time I insisted that she brings to the doctor, because that's what we're supposed to do. We're not supposed to compete against doctors. We're supposed to compliment doctors. Okay. What happened is that you go to a doctor or the acupuncturist, they will help deal with his symptoms, give medication and so on. To deal with the symptoms, it takes a long time, like a few days or a week or two, for that to die down. The meditation takes care of the problem at the root cause. It evicts these invaders. That's what happens. Okay, and that's the proof right there. Okay, so that's why we do all these things. It turns out, as I was beginning to say, if you practice tantra, so you meditate, you can do that. Okay, cái gì niệm chú hoặc là thiền phải làm gì đó. But also, if you listen to Master Hsuan Hoa, it also helps in your head as well. Mà khi mình nghe những cái lời giảng ở Thiên Hoa đó, nó cũng giúp đỡ nhiều. Okay. Hồi nãy tôi có nói and that's why I would rather you listen to Master Hsuan Hoa instead of Lai Wo, because I know Lai Wo can be nowhere near Master Hsuan Hoa's level. Có thể biết cái thiền sư này, Lai Quả này chắc chắn thì nào mà bằng trình độ Ngài Thiên Hoa. Why is that? Thấp hơn. How do I know? Tại sao vậy? June, why? You the brains of the audience. Why is Lai Wo below Master Hsuan Hoa? Tại sao Lai Quả phía dưới trình độ Ngài Thiên Hoa?
Okay, he's a patriarch. Oh, boring. Yes, text. Why is he below? We know what you're looking for. Very original. Oh, my favorite disciple who just woke up from this wonderful lecture, Miss Sleepyhead. Look at her. She only did the ceremony from 1 till 4:40, and she's pooped out. Yes. Anyone? Tại sao như vậy? Yes. Of course, he has high samadhi power. Okay. The patriarchs, they do not ask you to do something unless they're trying to help you. Cái người tiền sư với tổ sư ở đời cái trình độ ngài tiến hóa không yêu cầu quý vị làm gì ngoài ra để giúp quý vị. That's how he functions. He never asks for anything. Ngài không bao giờ hỏi cái gì ai from anyone. By the way, for him to ask that guy to go from China to the U.S. is he's trying to help. The other guy thinks that he's coming to the U.S. to help Master Hsuan Hua, but no, he doesn't realize Master Hsuan Hua brought him from China to the U.S. to help him. That's my belief. Thầy tin rằng cái ông Lai Quả đó, ông nghĩ khi ngài Tiến Hóa nói là qua đây giúp ông Hoàng Pháp, thiệt ra ông hiểu rằng ngài Tiến Hóa gọi qua đây để mà dạy cho. Ngài Tiến Hóa không bao giờ hỏi cái gì bất cứ người nào. He never asked for anyone to help him out. Never. Ngài Tiến Hóa không bao giờ hỏi ai. I assure you that. You want to help, he'll accept, but he will not ask you. Is it clear? He only asks you because he's trying to help you. Ngài Tiến Hóa, trình độ Ngài Tiến Hóa là không bao giờ hỏi một cái gì ai hết. He never asks for it. Okay? Never. And so he asked for help because this guy here needs help. And he doesn't get it. So why would you want to spend time with him when you should be listening to Master Hsuan Hua? Thành ra nghe cái ông Lai Quả làm cái gì thầy chưa nghe mà thầy nói nghe cái chuyện nó không, nghe cái chuyện này nó mà kêu hôm qua là thầy nghe là thấy trình độ này thua rồi. So when I hear of the fact Master Hsuan Hua asked him to come to the U.S., I know his Master Hsuan Hua is higher level. Okay? And another reason, cái gì là gì? He saw where Lai Guo was, and that's why he asked him. Because if he didn't see, he would be bowing to Lai Guo and say, "Hey, please teach me." That's Master Hsuan Hua. Ngài Tiến Hóa nói cái gì nghe? Ngài thấy được cái trình độ thầy Lai Quả, ngài mới nói qua đây tôi giúp tầng tay. Chứ nếu mà ngài không thấy là ngài là quỳ xuống dạy tôi dùng. Tiến Hóa dễ sợ. Okay. All right. Does it answer your question, young man? Took us half an hour to answer it. Câu hỏi thì khơi mà tốn nửa tiếng hô trả mới xong, trả lời mới xong. Hồi nãy tôi nói chư Phật Bồ Tát ở từ Đại Bi đó, cái gì như thầy nói đó, cái gì xin mà xin mà thượng thì cái gì cũng cho hết. Tôi xin nhiều lắm, cho nhiều lắm. So he said, by the way, the Bodhisattva like Master Hsuan Hua is very, very compassionate and kind. So you ask him, you pray to him, he'll help you because Xian Chu asked for a lot of help. He always got a lot of help already. Tôi ngày tôi mổ tim năm 2009 mới biết Hòa Thượng, trước tôi không biết, nhưng mà từ biết giờ Hòa Thượng cho tôi rất nhiều. 20 years I still don't get it. 20 năm thầy vẫn chưa hiểu cái chuyện này. I never realized I'm supposed to ask for help. Thầy vẫn chưa hiểu mình phải cầu cứu ổng. Xin xỏ. Hồi tôi cư sĩ, tôi chưa có xuất gia, tôi lên cái tượng Hòa Thượng ở trên Dòng Thành, tôi lại hoài trưa tôi cứ lại, tôi xin Hòa Thượng giúp cho con. Thì cái chú chơi tôi nêu Gia La Hòa Thượng dạy tôi đó. Tôi cần cư sĩ rồi. So when you pray for him for help, he always gets some help. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So you see on the surface, like a young boy playing on the iPad like an idiot. And yet, he's cool. Like an ordinary boy.
But that's what happens when you have the skills. You can play an iPad. You have the skills. You have to meditate first. Questions? Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Yes. What do you do to help your family at time of death? Their death or your death? Khi họ chết thì làm cái gì? For the typical people, thông thường, okay, they don't have your blessing. Họ không có cái phước của quý vị. So you have to bestow blessings upon them to help them get out of trouble. Quý vị phải giúp họ, cho phước của quý vị để giúp họ. Let's face it, they don't have the blessings. You have the blessing. So you're supposed to share. Quý vị giàu, quý vị phải chia sẻ. When you're rich, you're supposed to share. That's what rich people do. When you know you're rich, naturally you want to share. When you're not rich enough, you don't want to share. Cái người mà giàu tự động muốn chia sẻ, người chưa đủ giàu tự động không muốn cho. So when you see these people, it's okay. They're not rich yet, and you have to wait. Những người mà chưa đủ giàu, mình phải đợi người ta. But if you rich, we have blessings. You naturally want to give. Okay, so you have to give them your blessings. Là cái gì phải cho phước người ta. Okay, and what kind of blessings? The blessings, what's best for them, to me, is depends on who you are. Tùy cái lòng tin của quý vị. For the people who are not here, những người muốn có ở đây, I would highly recommend that you go to a temple and get some help from a temple for the deceased. Những người không có chùa, không có ở chùa này, những người ở chỗ khác, thì khuyên quý vị, even though you're Catholic, you're Mormon, you are whatever, okay? What? Vitality? Scientologist, that too. It doesn't matter who you believe, okay? I would recommend you, all of you, okay, to go do whatever your tradition calls you to do. But also, I would highly recommend you go to a Buddhist temple and ask them to do conduct the 49-day ceremony for the deceased, because it's very helpful for the deceased. Well, hopefully, usually, all the good Buddhist temples will be able to help the deceased, prevent them from falling to lower realms, into the animal, become a ghost, or go to the hells. Okay, so that's very important. That's what Buddhism has to offer. It offers to everyone, by the way. Phật giáo mình thì khuyên quý vị, bất cứ cái tôn giáo nào tới cái chùa để mà cầu cứu cái chùa để giúp cho họ làm 49 ngày, giúp cho người chết để họ tránh bị đọa. Most of the Buddhist temples, when you do that, they will not fall. It's very, very nice gift. Okay, and you go to Vietnamese temple, doesn't cost that much. Khi tới cái chùa Việt Nam nó rẻ lắm. It's a very small price to pay to help people help them get out of trouble. Okay, but for you, the people who are here who understand the Mahayana, những người biết cái Đại Thừa, I would highly recommend you try your best to send them to the Pure Land. Về khuyên quý vị, nếu những người mình có phước, mình có hiểu cái pháp, thì nên dùng tất cả mọi cách để giúp họ gửi đi về phương cực lạc. In particular, if your mother, if your father, your own parents, your own grandparents, cha mẹ mình, tổ tiên mình, ông bà mình, okay, you have to help them out. Okay. Phải giúp cho họ. That's the proper thing to do. Cái đó là chuyện nên làm, rất nên làm. Okay. The best repayment of all the trouble you caused them and the sacrifices they made for you, you should try to send them to the Pure Land.
thì những cái hy sinh của cha mẹ mình, của ông nội bà nội mình thì đã làm qua cuộc đời này, mình hưởng thụ được cái đó, thì quý vị nên trả bằng cách là giúp họ qua Tây Phương Cực Lạc. Because personally I do know that's the best place that I know of. Much better, the pleasure and the happiness people experience there are far better than in the heavens I've seen around here. Okay. Những cái sung sướng, cái an lạc ở bên Tây Phương Cực Lạc nó quý, nó cao, nó sung sướng hơn là cái cõi trời thế này. Far better, I assure you. Far better than any pleasure you can experience here. Bất cứ cái gì mà quý vị thích thú ở đây đó, it pales in comparison. It's not a fraction of what you can experience over there, the Western Bliss Pure Land. Cái gì sung sướng vì có ở đây đó, hưởng thụ cái gì có ở đây không bằng một góc của sự sung sướng bên Tây Phương Cực Lạc. It's no comparison. And to me, okay, if you have the blessings, you should try to help bring them there. Okay, thì giúp những cái vị có phước, thì sự có phước này quý vị nên giúp họ qua cái cõi Tây Phương Cực Lạc. Okay, does it help answer the question? Okay. Also that the master involved on the different he has a lot of detailed instructions about what to do when someone is about to die, like don't use your body and cry, this kind of thing. Yeah. Are those things like critical? Yeah, those are helpful, but his approach is more like for people who are not as blessed as you are. Because the people who don't have the blessings, you should try. All those are designed, number one, to avoid cause them affliction so that they don't fall. Okay. Number two, try to bring them to Pure Land. Our approach is much more direct, which is those are the details that can be easily overcome. Okay. So those are the details that are not critical. I would worry more about the 49-day thing, Dharma. I would, if you are Bill Gates, for example, if you are Mr. Buffett, for example, I would go to, to many Mahayana Buddhist temples and ask them to do 49 days, everyone. I can afford it. I would. Because you don't know which one is good, so I buy them all. Right. I would. Serious. If I have that kind of wealth, I would do that. And the funny thing is that they are not. They don't even know about this, do they? That means that they don't have the blessings. Isn't that amazing? They maybe have so much money, and yet they don't even know how to help their loved ones. They only have money for material, so many materials. Isn't it interesting? That's the nature of blessings. It's not money alone. It's about doing something good with it. That's the nature of blessings, not the amount of money you have. Do you agree on the concept of blessings? Huh? It's the asset you have to do good, not the quantity. That's the nature of blessings. Cái phước báo nó đặc biệt cái đó. Những người giàu trọc phú, ta nếu mà thầy mà giàu như họ thì thầy sẽ đi hết khắp cái chùa Đại Thừa là thỉnh họ 49 ngày cho mỗi chùa thỉnh hết. Để gửi đi. Because I assure you, you go to every single Mahayana temple on this earth and ask them to do 49 days, I assure you the deceased will go to the Pure Land. I guarantee it. If not, don't sue me. Okay? You get my drift? There's some real cultivators out there. There's real good bodhisattvas and Buddhas out there who are hiding in these small temples. They call Mahayana. I go and offer it all of them. Okay? I might even buy China. I don't know. For the heck of it. Okay? Or the US. Buy all the temples. Okay? Anyway. I would do that.
and the fact they are not, that shows they don't have enough blessing to even do it. Okay. Mà thầy đào bỏ tiền ra thỉnh hết tất cả 49 ngày cho tất cả những cái chùa đại thừa để giúp người thân nhân của mình. Rồi những điều người ta không biết làm mà tại vì người ta không đủ phước. Quý vị hiểu cái phước khác cái giàu cho đó. Cái phước á, là cái giàu, cái tiền để mà làm chuyện tốt chứ không phải làm chuyện bậy. Cái tiền mấy người giàu làm chưa chắc làm chuyện tốt. So in other words, conversely speaking, people who have money are not necessarily blessed because the money they have is not put to good use. It's to their detriment. All right? Does it help? Okay. Anything else? If not, we can get up and wrap it up. Không có gì mình đứng dậy mình kết thúc. Okay.